Xin chào các bạn. Trong video hôm nay, hãy cùng 5 phút thôi đến với một đất nước Bắc Âu giàu có để khám phá một đất nước phát triển bậc nhất thế giới. Nơi đây còn được biết đến là vùng đất có khí hậu ôn hòa quanh năm và những cảnh đẹp thiên nhiên trải dọc theo khắp chiều dài của đất nước. Nơi có các công trình kiến trúc đồ sộ vang danh thế giới và được mệnh danh là vùng đất nổi tiếng với ngành du lịch cực kỳ phát triển. Đó chính là Thụy Điển. Trước khi vào video thì các bạn đừng quên đăng ký để không bỏ lỡ những video thú vị từ 5 phút thôi nha. Thụy Điển, tên chính thức là Vương quốc Thụy Điển. Đây là một quốc gia quân chủ lập hiến nằm ở bán đảo Scandinavia thuộc khu vực Bắc Âu. Quốc gia này tiếp giáp với Na Uy ở phía Tây và phía Bắc, giáp với Phần Lan ở phía Đông Bắc, còn phía Nam tiếp giáp biển Baltic. Thụy Điển còn được nối với Đan Mạch bằng cây cầu Øresund băng qua eo biển Kattegat. Với lãnh thổ rộng 450.295 km², Thụy Điển là quốc gia có diện tích đứng thứ 55 trên thế giới và rộng hơn diện tích của Việt Nam khoảng 36%. Nhìn chung thì địa hình của quốc gia này chủ yếu là đồi núi thấp, độ cao trung bình chỉ 320 m so với mực nước biển. Tuy nhiên, dọc theo chiều dài của đất nước, từ Bắc xuống Nam, cảnh quan của Thụy Điển có sự khác biệt đáng kể. Ở phía Bắc là vùng đồi núi, khu vực này chiếm khoảng 4/5 diện tích lãnh thổ và được định hình bởi dãy núi Scandinavia, hình thành biên giới tự nhiên giữa Thụy Điển và Na Uy. Ngoại trừ dải đất hẹp ven biển và dãy Scandinavia, thì phần lớn vùng phía Bắc của Thụy Điển là một vùng lãnh nguyên rộng lớn, có dân cư thưa thớt và được bao phủ bởi rừng taiga. Hiện nay thì rừng cũng là nguồn tài nguyên bao phủ 69% diện tích lãnh thổ quốc gia này. Trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ hai, vùng đất phía Bắc Thụy Điển đã trở thành nguồn cung cấp quan trọng cho ngành công nghiệp gỗ và bột giấy. Tất cả các con sông ở đây đều chảy theo hướng Tây Bắc Đông Nam, từ vùng núi Scandinavia đến vịnh Bothnia. Trước đây, nó được sử dụng để vận chuyển gỗ xuống các xưởng cưa gần bờ biển, nhưng hiện tại là nguồn cung cấp năng lượng thủy điện. Dù hoạt động nông nghiệp có diễn ra ở đây, nhưng nguồn tài nguyên khổng lồ về gỗ, quặng sắt và nguồn nước của khu vực đã khiến lâm nghiệp, khai thác mỏ và sản xuất thủy điện trở thành hoạt động kinh tế chính của khu vực. Đây cũng là nơi chứa điểm cao nhất của đất nước, đó chính là đỉnh Kebnekaise, cao 2.097 m so với mực nước biển. Trước đây, đỉnh phía nam của khối núi Kebnekaise từng là đỉnh cao nhất với độ cao 2.120 m so với mực nước biển. Nhưng trong 50 năm qua, lượng băng trên đỉnh núi tan chảy, khiến ngọn núi không còn cao như trước. Vào ngày 14 tháng 8 năm 2019, các nhà nghiên cứu tại trạm Tafala đã đo được đỉnh núi phía nam của dãy Kebnekaise có độ cao 2.094,6 m so với mực nước biển. Đây là chiều cao thấp nhất được ghi nhận kể từ khi tiến hành nghiên cứu từ những năm 1940. Nếu sự tan chảy tiếp tục diễn ra với tốc độ tương tự, thì đỉnh núi này sẽ tiếp tục giảm độ cao khoảng 2 m mỗi năm, cho đến khi sông băng trên đỉnh núi tan chảy hoàn toàn. Ở phía nam của Thụy Điển là một vùng đất thấp, nơi tập trung phần lớn dân cư và các hoạt động kinh tế của cả nước. Khu vực này hình thành một vành đai đồng bằng màu mỡ, bao bọc lấy cao nguyên Samaland ở trung tâm. Đây là một cao nguyên thấp có độ cao từ 300 đến 400 m. Ngoại trừ việc thiếu các thung lũng sâu, thì cảnh quan ở đây khá giống với các khu vực phía Bắc. Đất đai ở cao nguyên Samaland khá nghèo nàn, cho nên hoạt động nông nghiệp cũng bị thay thế bởi các ngành công nghiệp nhỏ. Nhiều cánh đồng bị bỏ hoang giờ đã được bao phủ bởi các khu rừng. Dấu tích của những cánh đồng bỏ hoang có thể được nhận ra bởi những đống đá. Nó được tạo thành trong quá trình khai thác đất đai để làm nông nghiệp. Mặc dù Thụy Điển chỉ có 3.218 km đường bờ biển, nhưng đất nước này lại nằm trong số những quốc gia nhiều đảo nhất thế giới. Theo báo cáo năm 2001, chính phủ Thụy Điển công bố quốc gia này sở hữu 221.800 hòn đảo, đứng thứ hai sau Na Uy. Tuy nhiên, theo một báo cáo khác của chính phủ vào năm 2013, thì số lượng hòn đảo được công bố lên tới 267.570 hòn đảo và trở thành quốc gia sở hữu nhiều đảo nhất thế giới, gấp 15 lần quốc gia được mệnh danh là vạn đảo là Indonesia. Ngay cả thủ đô của đất nước, Stockholm, cũng là một quần đảo, bao gồm 14 hòn đảo được kết nối với nhau bởi 50 cây cầu. Hai hòn đảo lớn nhất Thụy Điển là Gotland và Åland nằm ở phía đông nam. Nó được tạo thành từ đá vôi và đá phấn hồ, với thảm thực vật Alva thích nghi với dạng địa chất này. Gotland và Åland có hình dạng địa hình hiếm hoặc không có ở lục địa Thụy Điển. Chúng bao gồm các vách đá phần bờ biển phía Tây và sở hữu hệ thống hang động lớn. Hai đảo này có một hệ thực vật đa dạng gây nhiều ấn tượng, đặc biệt là có rất nhiều loài hoa lan. Bên cạnh đó, quốc gia này cũng là một trong số những quốc gia nhiều hồ nhất thế giới. Nếu tính các hồ có diện tích từ 100 m² trở lên, thì Thụy Điển có tới 520.000 hồ nước. Trong đó có khoảng 95.700 hồ nước có diện tích từ 10.000 m² trở lên và 23 hồ rộng hơn 100 km². Ở đây bạn sẽ tìm thấy hồ Vänern, là hồ lớn thứ ba ở châu Âu
với diện tích 5.650 km², đồng thời là nơi vào năm 2009 đã phát hiện ra một con tàu Viking bị chìm. Về khí hậu, Thụy Điển có khoảng 15% diện tích lãnh thổ nằm trong vòng Bắc Cực, nơi mà nó được gọi là vùng đất của mặt trời lúc nửa đêm. Từ khoảng cuối tháng 5 đến giữa tháng 7, ánh sáng mặt trời kéo dài suốt ngày đêm ở phía Bắc vòng Bắc Cực. Nhưng ngay cả ở thủ đô Stockholm và các khu vực phía Nam, thì trong thời gian này, buổi tối cũng chỉ kéo dài có vài giờ. Mặt khác, vào giữa tháng 12, Stockholm chỉ trải qua 5 giờ là có ánh sáng ban ngày. Nhưng khu vực xa về phía Bắc như Lapland, một ngày có tới gần 20 giờ là chìm trong bóng tối hoàn toàn và chỉ có 4 giờ là bầu trời chạng vạng. Dù vị trí địa lý gần Bắc Cực, nhưng khí hậu của phần lớn Thụy Điển lại tương đối ôn hòa với 4 mùa khá rõ rệt. Nguyên nhân chủ yếu là do quốc gia này nằm ở gần Đại Tây Dương với dòng hải lưu Gulf Stream ấm áp. Cùng với đó là một loạt ảnh hưởng khác đến từ áp suất cao lục địa ở phía đông. Nhưng yếu tố này khiến cho thời tiết mùa đông ở miền Nam Thụy Điển không quá lạnh, thỉnh thoảng mới có tuyết rơi và nhiệt độ trung bình tháng 1 là 0 độ C. Tuy nhiên, vùng nội địa phía Bắc lại có tuyết rơi và dày đặc kéo dài đến 8 tháng trong một năm và nhiệt độ xuống tới âm 40 độ C. Các thành phố ven biển phía Bắc nhiệt độ cũng xuống âm 12 độ C và băng biển bao phủ vịnh Bothnia từ tháng 1 đến tháng 5 năm sau. Còn mùa hè, nhiệt độ ít thay đổi hơn, mặc dù mùa hè ở miền Bắc ngắn hơn nhiều so với miền Nam. Nhiệt độ trung bình vào tháng 7 ở các thành phố ven biển phía Bắc và phía Nam dao động từ 15 đến 17 độ C và hơn 10 độ C ở cực Bắc của đất nước. Cuối mùa hè và mùa thu là thời điểm mưa rất nhiều, nhưng lượng mưa hàng năm trung bình chỉ khoảng 600 mm. Về hành chính, quốc gia này được chia thành 21 quận. Thủ đô Stockholm nằm ở quận cùng tên. Khu vực Stockholm đã được con người định cư từ thời kỳ đồ đá, từ thiên niên kỷ thứ 6 trước công nguyên, và được thành lập như một thành phố vào năm 1252 bởi chính khách Thụy Điển là Birger Jarl. Tầm quan trọng chiến lược và kinh tế của thành phố này đã khiến Stockholm trở thành một nhân tố quan trọng trong quan hệ giữa các vị vua Đan Mạch của Liên minh Kalmar và phong trào độc lập dân tộc vào thế kỷ 15. Đến thế kỷ 17, Thụy Điển phát triển thành một cường quốc châu Âu và Stockholm trở thành thủ đô chính thức của đế chế Thụy Điển. Cho tới ngày nay, đây vẫn là trung tâm kinh tế và chính trị, đồng thời là thành phố đông đúc nhất cả nước, với 976.000 người sinh sống, trên diện tích 188 km² và trải dài trên 14 hòn đảo, nơi hồ Malaren chảy vào biển Baltic. Nổi tiếng với vẻ đẹp của những công trình kiến trúc, hệ thống kênh rạch chằng chịt và hơn 30% diện tích của thành phố là các công viên cây xanh, cho nên người ta còn mệnh danh Stockholm là thành phố Venice của phương Bắc. Tại đây có các tòa nhà, các cung điện ghi dấu gần 800 năm lịch sử của thành phố, chẳng hạn như nhà thờ Riddarholmskirkan là tòa nhà lâu đời nhất ở đây. Nó được xây dựng từ cuối thế kỷ thứ 13. Nhà thờ Storkirkan được xây dựng vào đầu thế kỷ thứ 14. Cung điện Stockholm được xây dựng theo phong cách Baroque trên vị trí lâu đài Tre Krono, sau khi lâu đài này bị một trận hỏa hoạn phá hủy vào năm 1697. Hay như khu phố cổ Gamla Stan nằm trên những hòn đảo nhỏ ở trung tâm Stockholm. Đây chính là khu định cư sớm nhất của thành phố và vẫn còn giữ được những đặc trưng với cách bố trí đường phố thời Trung Cổ. Ngoài ra, Stockholm còn là một trong những thủ đô sạch nhất trên thế giới. Năm 2010, thành phố đã được Ủy ban Liên minh châu Âu trao giải thưởng Capital xanh của châu Âu, đồng thời là thủ đô xanh đầu tiên của châu lục này. Về dân số và ngôn ngữ, dân số Thụy Điển đến cuối năm 2020 đạt 10.613.000 người, là quốc gia đông dân nhất tại bán đảo Scandinavia. Và lần đầu tiên Thụy Điển vượt mốc 10 triệu người là vào tháng 1 năm 2017. Nhập cư là nguyên nhân chính của sự gia tăng dân số và thay đổi văn hóa trong suốt phần lớn lịch sử của Thụy Điển. Và sau Thế chiến thứ hai, đất nước này đã chuyển từ một quốc gia di cư thuần túy thành một quốc gia nhập cư thuần túy. Dù không có con số chính xác về nguồn gốc dân tộc của những người nhập cư và con cháu của họ ở Thụy Điển, vì chính phủ quốc gia này chỉ thống kê nguồn gốc quốc gia của người nhập cư, nhưng cho tới ngày nay, có tới 24,9% dân số Thụy Điển có nguồn gốc là người nhập cư. Phần lớn đến từ các quốc gia như Syria, Iraq, Phần Lan, Ba Lan, Iran, Somalia, Nam Tư Cũ, Afghanistan, Thổ Nhĩ Kỳ. Còn 75,1% dân số là người Thụy Điển và những người đã định cư tại quốc gia này ít nhất 20 thế hệ, bao gồm cả nhóm người Sami, người Tone Dalers, người Do Thái, người Roma và người Phần Lan sống ở Thụy Điển. Những nhóm này có địa vị là nhóm dân tộc thiểu số. Ngôn ngữ chính thức của Thụy Điển là tiếng Thụy Điển,
một ngôn ngữ Bắc Đức. Nó rất giống với tiếng Đan Mạch và tiếng Na Uy, chỉ khác về cách phát âm và chính tả. Người Na Uy và người Đan Mạch có thể hiểu được tiếng Thụy Điển và ngược lại. Cùng với tiếng Phần Lan, thì 4 ngôn ngữ thiểu số khác cũng được công nhận tại đây, bao gồm tiếng Meänkieli, tiếng Sami, tiếng Rumani và tiếng Yiddish. Về tôn giáo, trước đây người Thụy Điển tôn thờ tôn giáo Bắc Âu cổ đại, hay còn gọi là chủ nghĩa Bắc Âu. Nhưng kể từ khi Công giáo du nhập vào vùng Bắc Âu này vào thế kỷ thứ 9, do kết quả của sự mở rộng hoạt động thương mại, thì các tôn giáo Bắc Âu cổ đại dần bị thay thế. Cho tới thế kỷ thứ 12, Công giáo đã trở thành tôn giáo chính thức của vùng đất này. Tuy nhiên, sau cuộc cải cách Tin lành vào thập niên 30 của thế kỷ 16, quyền lực của giáo hội Công giáo La Mã đã bị bãi bỏ và chủ nghĩa Lutheranism trở nên phổ biến. Sau đó, nhà thờ nhà nước Thụy Điển được thành lập như một nhà thờ Tin lành dựa trên các nguyên tắc của Lutheran, và nó vẫn là tôn giáo chính thức của quốc gia này cho đến khi bước sang thế kỷ 21. Năm 2000, nhà thờ Thụy Điển bị giải thể và Thụy Điển trở thành quốc gia thế tục. Cho tới ngày nay, dù tỷ lệ thành viên giáo phái Luther trên tổng dân số có sự thay đổi giảm dần qua các năm, nhưng giáo phái Luther vẫn là tôn giáo lớn nhất ở quốc gia này, đồng thời là giáo phái lớn nhất ở Bắc Âu và lớn thứ 3 trên thế giới, với khoảng 6 triệu thành viên, chiếm khoảng 56,4% dân số. Sau giáo hội Tin lành Ethiopia Mekane Jesus và nhà thờ Tin lành Luther ở Tanzania. Còn các nhánh khác của Cơ đốc giáo chỉ chiếm 6,6% dân số, bao gồm cả Công giáo và Chính thống giáo Đông phương. Người Viking có quan hệ lịch sử với người Hồi giáo từ thế kỷ thứ 7 thông qua hoạt động buôn bán. Cho đến những năm 1960, khi mà làn sóng nhập cư ồ ạt từ Trung Đông tới đây, thì nó mới ảnh hưởng đến nhân khẩu học ở Thụy Điển. Và cho tới ngày nay, có 1,9% dân số Thụy Điển là người Hồi giáo. Còn những tôn giáo khác chỉ chiếm 0,3% dân số, và 34,8% dân số còn lại là những người không theo bất kỳ tôn giáo nào. Về kinh tế, Thụy Điển là một quốc gia công nghiệp và là một trong những quốc gia giàu có nhất thế giới. GDP danh nghĩa 2020 của quốc gia Bắc Âu này đạt 541,06 tỷ USD và GDP bình quân đầu người đạt 50.981 USD. Là một quốc gia giàu có, cho nên chế độ phúc lợi xã hội của Thụy Điển cũng thuộc hàng cao nhất trên thế giới. Theo một báo cáo năm 2012 của OECD, quốc gia này có mức chi tiêu xã hội tính theo tỷ lệ phần trăm GDP cao thứ 2 sau Pháp và chiếm 27,3% GDP. Tổng chi tiêu xã hội, công và tư cũng cao thứ 3 thế giới, ở mức 30,2% GDP, sau Pháp và Bỉ. Thụy Điển đã chi 6,3% GDP của mình, cao thứ 9 trong số 34 quốc gia OECD, để cung cấp cơ hội tiếp cận giáo dục bình đẳng cho công dân. Về chăm sóc sức khỏe, quốc gia này cũng đã chi 10% tổng GDP và đứng thứ 12 về chi tiêu cho chăm sóc sức khỏe. Tuy nhiên, việc chi tiêu cho phúc lợi xã hội cao đồng nghĩa với việc đánh thuế rất nặng và chi tiêu của chính phủ rất cao, đồng thời là trở ngại lớn đối với các vấn đề tự do kinh tế của đất nước. Những năm gần đây, mặc dù tổng mức thuế, bao gồm thuế giá trị gia tăng, thuế doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và các loại thuế khác đã giảm so với năm 1990, nhưng tổng gánh nặng thuế vẫn chiếm 43,9% GDP quốc gia. Và trong 3 năm qua, chi tiêu của chính phủ đã lên tới 48,5% GDP. Để dễ hình dung, thì tổng thu thuế của Việt Nam trong giai đoạn 2014 đến 2019 chỉ chiếm 18% GDP. Phần cuối cùng của video này, chúng ta hãy cùng ghé qua một số địa điểm nổi tiếng của đất nước Bắc Âu này. Đầu tiên là lâu đài Kalmar. Đặc trưng của thành phố cổ Kalmar, Thụy Điển chính là tòa lâu đài cổ hướng ra biển, có tuổi đời lên tới 800 năm. Sở hữu vẻ đẹp cổ kính, cho nên khi đến lâu đài, du khách có cảm giác như lạc vào một thế giới cổ tích. Lâu đài này không chỉ đơn thuần là địa điểm du lịch hấp dẫn, mà nơi đây còn là một trong những biểu tượng lịch sử vĩ đại của quốc gia này. Không chỉ được viếng thăm, mà khi đến lâu đài cổ này, du khách còn được tham gia những hoạt động tái hiện lại đời sống sinh hoạt của thế kỷ trước, như các bữa tiệc ăn uống, hát hò, các đám cưới cổ vô cùng độc đáo và thú vị, thu hút đông đảo khách du lịch cả trong và ngoài nước đến thưởng thức. Khu nghỉ dưỡng trượt tuyết Are nằm ở khu vực Samlin và là một trong những địa điểm lý tưởng cho các tín đồ thể thao mùa đông. Nơi đây có hơn 100 con dốc và hơn 40 thang trượt tuyết. Có 3 khu vực trượt tuyết chính để lựa chọn: Bionen, vùng cao và Duvet-Tege Fion. Trong đó Bionen là địa điểm lý tưởng cho các gia đình để có những kỳ nghỉ dưỡng lý thú.
Tượng đài cự thạch Alestena. Alestena là một địa điểm không thể không nhắc tới tại thành phố Ystad, miền Nam Thụy Điển. Những chiếc tượng đá này được gọi là Stonehenge của Thụy Điển. Alestena chính là một con tàu đá khổng lồ được tạo ra bởi 59 tảng đá xạ thạch lớn. Những bức tượng đá này có từ thời đồ sắt Bắc Âu, khoảng năm 600 sau công nguyên và thậm chí trước thời đại Viking. Khi đến tham quan Alestena, bạn nên lựa chọn tour có hướng dẫn viên du lịch để có một cái nhìn toàn diện về lịch sử và bối cảnh của những tượng đài bằng đá đáng kinh ngạc này. Thị trấn Visby. Visby được biết đến là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất và là cửa ngõ để có thể vào Gotland. Mang lối kiến trúc từ thời Trung Cổ nên cũng rất dễ hiểu khi nơi đây được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Tới nơi đây, bạn có thể được chiêm ngưỡng những ngôi nhà mái tranh được phủ bằng hoa hồng đỏ rực rỡ. Vì lẽ ấy mà nơi đây được mệnh danh là thị trấn hoa hồng. Những con đường lát sỏi uốn lượn quanh khắp thị trấn, những pháo đài cổ kính đầy ấn tượng. Đặc biệt là bạn có thể khám phá những nét độc đáo trong cách pha chế cà phê và thưởng thức cà phê tại đây, thứ đặc sản nổi bật tại Gotland. Như vậy chúng ta vừa kết thúc hành trình khám phá đất nước Thụy Điển, quốc gia Bắc Âu thứ hai trong series khám phá thế giới. Bạn thấy đất nước này như thế nào? Hãy để lại bình luận dưới video cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Và cũng đừng quên nhấn một like, đăng ký kênh và bấm vào chuông thông báo để cùng 5 phút thôi khám phá thêm những đất nước thú vị khác nha. Xin chào và hẹn gặp lại.